Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách pha bột cho bánh khọt nè. Giòn rụm mà giòn xốp, không có bị cứng cũng không có bị mà mềm. Thì cái cách pha bột này rất là đơn giản, không có cần dùng bột pha sẵn nha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm ha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 100g bột gạo lọc, bột gạo cái hạt vậy nè nó mới giòn. Bên đây là mình có 50g bột chiên giòn và 100g bột mì đa dụng ha. Tổng cộng là mình dùng 250g. Và một chén nước cốt dừa cũng là 250g luôn. Muỗng cà phê bột nghệ. Gia vị thì mình có mỗi loại nửa muỗng cà phê gồm muối, bột ngọt và hạt nêm. Rồi pha bột ha, mình cho 100g bột mì đa dụng, 50g bột chiên giòn nè và 100g bột gạo. Thêm bột nghệ để cái bánh của mình nó có cái màu đẹp và nó thơm hơn. Gia vị thì mình nêm vô chút cho nó đậm đà. Rồi nước cốt dừa mình cũng cho vô luôn. Và các bạn lưu ý cái nước cốt dừa này là mình để trong tủ lạnh cho nó lạnh nha, để cho nó giòn á. Mình sẽ trộn bột sơ cái. Thì cái lượng nước cốt dừa này là nó chưa có đủ đâu, nó chỉ là một phần để giúp cho bột của mình nó béo ngon thôi à. Trộn sơ qua thì mình dùng ở đây một lon bia ha. Bia thì các bạn dùng loại nào cũng được. Cho bia hoặc là một lon soda giúp cho bột của mình nó giòn ngon nè và nó xốp. Rồi trộn đều lên nha. Mình dùng bia hoặc là soda để thay cho nước lọc. Còn nếu mà các bạn dùng nước lọc thì mình cho vào trong bột muỗng cà phê baking soda, thì cái lớp bột của mình nó cũng giòn ngon nữa đó. Trộn cho phần bột này nó tan mịn ra, nó tan cho kỹ. Rồi mình cho tiếp vô đây hành lá sắc nhỏ nhỏ. Rồi cũng khuấy đều lên ha. Và để cho cái bánh của mình nó xốp thì mình cho vào trong này muỗng canh dầu ăn nè, tăng thêm cái độ giòn xốp. Rồi trộn đều lên, mình để yên nửa tiếng cho bột nở. Phần nhân thì mình có ở đây tép ha, tép con nhỏ nhỏ thôi, mình cắt đầu cắt đuôi cho nó sạch, lấy cái cọng chỉ và cái phần dơ ở trên cái đầu tép bỏ đi. Thịt nạc thì mình dùng ở đây khoảng chừng 100g thôi, xay ra. Thêm hành tím nè và tỏi nữa. Mình xào cho hành của mình nó thơm lên, nãy mình băm ra nè, hành và tỏi. Khi mà hành tỏi dậy mùi thơm thì các bạn cho thịt vô. Mình xào thịt cho nó săn lên để nó thơm trước ha, để chút nữa mình cho vào trong bánh. Mình sẽ nêm vào trong này hạt nêm chút xíu thôi để cho nó đậm đà hơn. Rồi tiếp theo thì mình cũng phi thơm hành tím và tỏi, mình cho tép vô mình xào. Mình cũng nêm chút xíu hạt nêm thôi. Tép và thịt thì các bạn dặn chút hạt nêm để cho nó đậm đà hơn, thì phần bột mình cũng nêm rồi á. Khuôn bánh khọt thì các bạn làm cho nó nóng, xong rồi mình cho một lớp dầu mỏng ở bên dưới, gót bột vô. Thì nhớ là cái khuôn phải nóng, mình phải gót bột để cái bánh của mình nó giòn nha. Rồi cái cho thịt lên trên nè. Các bạn đừng có gót bột đầy quá, tại vì mình cho thịt và tép lên á, cái phần bột nó còn bị tràn ra nữa đó. Xong thì mỗi cái bánh các bạn cho con tép lên. Mình dùng cái loại tép nhỏ thôi, để cho một cái bánh là nó vừa ăn. Và mình để yên mình chiên cho nó vàng và nhớ đậy nắp lại. Đậy chút xíu thôi nha, để cho cái mặt ở bên dưới nó vàng là mình mở nắp ra liền. Các bạn để nghiêng vậy nè, đó nó vàng ngon quá nè, giòn rụm luôn á. Cái phần bột ở chính giữa nó sẽ chín kỹ. Để các bạn chiên lửa áp ở chính giữa nó còn bột mà xung quanh thì nó bị khét. Rồi cái mình gấp nó ra được rồi. Các bạn đừng có chiên lâu quá sợ nó khét á. Bánh khọt một món bánh dễ làm mà ăn ngon không hề thua bánh xèo luôn. Bột thì giòn rụm, những cái bánh nhỏ nhỏ xinh xinh nè ha. Ngon quá chừng nè. Nó giòn rụm mà. Ngon quá các bạn, bột nó béo béo này ha. Mình ăn vào nó có cái gia vị nó thơm nữa. Trong cái bột các bạn cho thêm bia thì mình chiên lên cái bánh của mình nó xốp. Nhưng mà nó không có bị nồng cái mùi bia nha. Khi mình chiên nó bốc hơi hết à. Và để ăn bánh khọt thì mình có chuẩn bị cải, bẹ xanh này ha, rồi cái rau thơm, cải xà lách các loại vậy đó. Chấm cùng với nước mắm chua ngọt. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh khọt ngon quá. Ăn thêm rau nữa nó không có bị ngán nè. Nó giòn giòn và nó thơm thơm, kết hợp thêm nước mắm chua chua ngọt ngọt. Cái bí quyết để giúp cho bánh xèo của mình nó giòn được lâu và cái độ giòn nó xốp, nó không có bị cứng cũng không có quá mềm ha.
và để nguội bánh vẫn ngon luôn á, vẫn giòn rụm mà. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột. Mình có cái gói bột bánh xèo nè. Bột bánh xèo này á, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Hiệu này á, thì nó xốp hơn và nửa ký á. Đây thêm một cái gói bột chiên giòn 150g nữa. Mình dùng á, tạo cái độ giòn là 1 lon bia hoặc là 1 lon soda nha, 330. 900ml nước cốt dừa nha. 3 muỗng canh giấm nuôi hoặc là giấm gạo. 2 cái trứng gà để cái bánh nó béo ngon. Thêm gia vị thì mình có muối, bột ngọt, hạt nêm, mỗi loại là 1 muỗng cà phê. Thêm muỗng cà phê bột nghệ nữa nha, cho cái bánh của mình màu sắc nó sẽ bắt mắt hơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ pha bột nè. Mình sẽ cho hết cái gói này 500g, 150g nữa, là tổng cộng 650g ha. Bột nghệ nè, gia vị, muối và bột ngọt giúp tăng cái độ giòn. Còn hạt nêm thì cái vị nó sẽ đậm đà hơn. Trộn đều lên tất cả nè. Đập 2 cái quả trứng gà. Mình sẽ cho riêng qua cái chén để mình đánh cho nó tan nhanh. Các bạn đánh cho nó tan ra nha, rồi mình hãy pha vô trong bột. Thì vậy phần bột của mình nó đều hơn, nó không có bị lợn cợn phần trứng. Rồi cho hết 2 cái trứng vô. 2 cái trứng này là trứng lớn á. Giấm 3 muỗng canh hoặc là 3 muỗng canh với cốt chanh. Các bạn không có sợ bị chua ha. Mình cho hết cái lon bia vô nè, 330ml. Hay là cái lon soda thì các bạn cũng dùng 330ml luôn. Rồi khuấy đều lên. Bia hoặc là soda sẽ tạo cái độ giòn cho lớp bột. Và mình cho nước cốt dừa nha, nhưng mà cho vô từ từ thôi. Hoặc là nếu mà các bạn không dùng bia thì mình có thể bù bằng nước cốt dừa luôn. Nhưng mà mình sẽ thay vào trong đó là 2 cái ly rượu nhỏ. Khuấy đều phần bột. Rượu cũng giúp cho cái bánh xèo của mình nó giòn nữa đó. Theo cái kiểu truyền thống ngày xưa thì dùng rượu loại mà cái độ cồn nó cao á. Rồi bây giờ mình để nửa tiếng. Quay qua bên đây thì mình có ngâm củ cải nè, mình ngâm với muối 10 phút rồi cái xả ra cho nó sạch. Rồi mình cho vô đây là giấm và đường để mình ướp nha. Mình cho 3 muỗng canh đường, 3 muỗng canh giấm nuôi hay là giấm gạo. Trộn đều lên. Cái phần này là mình ướp cho nó đậm đà, đó là mình ăn liền được trong 30 phút luôn. Nước mắm thì mình pha là 1 nước mắm, 1 đường, 4 nước sôi. Chanh và tỏi ớt thì tùy ý nha, mình cho vô. Vậy là có nước mắm rồi đó. Phần nhân để chiên bánh xèo thì mình có đây thịt ba rọi nè. Xắt ra cái lát mỏng mỏng nhỏ nhỏ thôi và tép còn nhỏ nhỏ nó mới ngon. Bên đây thì mình có hành lá nha, một chút nữa cho vào trong bột bánh xèo. Củ hành tây mình sắc ra muối cao nhỏ nhỏ vậy nè, cho nó ngon. Thêm là giá, rồi củ cà rốt mình bào sợi ra để cho vào trong nhân. Hành thì mình sẽ sắc cái phần lá thôi ha. Mình cho vào trong cái phần bột bánh xèo á, còn cái phần cọng thì mình để riêng. Xào cái phần hành tây cho nó dậy mùi thơm lên. Xong rồi các bạn hãy cho thịt vô. Mình cho thịt và tép vô chung rồi cái xào với lửa lớn cho nó săn thơm lên. Rồi các bạn sẽ nêm vào trong này hạt nêm, mình chỉ cần nêm 1 loại hạt nêm thôi. Cho cái phần nhân này nó hơi đậm đà chút xíu á. Xóc đều lên nữa là được rồi ha, không có cần cho nó chín đâu. Quay trở lại bột mình để nửa tiếng. Các bạn có thời gian nhiều thì mình để 1 tiếng đồng hồ, để càng lâu quá bột của mình nó càng ngon. Cho hành lá sắc nhỏ vô. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào trong đây 1 muỗng canh dầu ăn, giúp cho cái bột của mình nó xốp hơn. Trộn đều lên nha. Nãy giờ mình để nó nghỉ nó sẽ bị lắng ở dưới đáy á. Cái chảo chiên thì các bạn nhớ mình làm nóng chảo. Rồi hãy cho dầu ăn vô. Rồi hãy cho thịt và tép vô. Khuấy đều cái thau bột lên. Rồi cái mình múc bột cho nó đều từ bên dưới ở trên luôn nha. Rưới đều xung quanh cái chảo phải thật nóng. Chiên bánh xèo là chảo phải nóng. Mình cho bột vô mình nghe được cái tiếng xèo thì bánh xèo nó mới giòn. Còn chảo không nóng cũng giảm cái độ giòn nữa. Cho giá nè, hành tây và cà rốt. Rồi đậy nắp lại chút xíu. Không có cần đậy nắp lâu đâu. Mình đậy nắp cho cái phần giá nó chín nè. Rồi cái rưới dầu xung quanh cái chảo. Các bạn lúc này thì mình để lửa vừa thôi ha. Cho cái bánh của mình nó vàng đều và nó giòn xung quanh cái viền. Sẽ kiểm tra nha, xung quanh cái viền bánh nó vàng đều chưa.
Rồi mình thấy nó dàn vậy là được rồi ha. Các bạn sẽ gập bánh lại. Cái bánh đầu tiên á, thường nó sẽ không có giòn bằng những cái bánh tiếp theo đâu. Mình sẽ lấy nó ra. Rồi tiếp tục cái bánh thứ hai. Tại vì cái chảo nó chưa có nóng đều á, thường là cái bánh thứ hai trở lên á, bánh nó mới giòn ngon. Cũng cho giá vô. Rồi cái mình đậy nắp lại chút xíu nha, cho phần nhân này nó chín. Bên đây á, mình có dùng thêm một cái chảo chống dính loại dày. Thì mình thấy cái chảo loại dày á, nó giòn nhiều hơn cái chảo chống dính loại mỏng nha. Các bạn chiên xong thì mình gấp nó ra, rồi cái mình xóc nó lên vậy nè, cho cái bánh nó đừng có bị đè với nhau á. Ăn cùng thì mình có cải xà lách nè, rau thơm các loại, cùng với cải bẹ xanh nữa. Hoặc là các bạn có rau gì thì mình kèm vô mình ăn là nó ngon à. Bánh xèo giòn rụm luôn. Mình chiên xong mình để hồi nãy giờ cũng nửa tiếng. Trong khi mà mình đi rửa rau, lặt rau nè, thì mình thấy cái độ giòn nó vẫn nhiều. Chiên bánh xèo á, thì cũng có cái kỹ thuật ở trong đó. Thì mình thấy cái chảo nhôm mà nó dày là cái bánh xèo của mình nó giòn được lâu. Còn cái chảo mà các bạn chiên nó mỏng quá là cái độ giòn nó cũng ít nữa nha. Pha bột là một cách, nhưng mà bí quyết mà mình dùng chảo cũng là một cách nữa đó. Rồi bây giờ mình sẽ cuộn cùng với rau, chấm với nước mắm nè, mình thêm chút xíu đồ chua vô. Mời các bạn nha. Giòn rụm luôn á, mình cuốn cùng với rau chấm nước mắm thì nó ngon lắm, ăn không có bị ngán luôn. Lâu lâu á các bạn cuốn bánh xèo vậy nè, ăn cả ngày luôn vẫn ngon ha. Còn đây là cái cách cuốn bánh xèo của miền Trung, thì mình cuốn cùng với bánh tráng, rau các loại. Ăn vậy thì nó gọn gàng hơn. Và tùy theo sở thích, thường á miền Tây mình là cuốn với rau rồi cái mình ăn là không có cần bánh tráng. Nhưng mà cái cách làm bánh tráng này thì mình thấy nó gọn gàng, ăn cũng ngon á. Đến đây á thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh xèo giòn này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại ở video ngày mai.